Kể từ năm 2020, khi Úc thúc đẩy một cuộc điều tra độc lập về nguồn gốc của Covid-19 mà không tham khảo ý kiến của Trung Quốc, mối quan hệ vốn đã từng rất tốt đẹp giữa hai cường quốc dường như đã đi vào ngõ cụt. Tuy nhiên, có lẽ chưa bao giờ mà Úc được nếm thử đặc sản ngoại giao chiến lan của Bắc Kinh nhiều như thời gian gần đây, nhất là khi động đến hòn đảo cố chấp nằm bên kia eo biển Đài Loan. Sau khi có thông tin cho rằng Úc sẽ cử binh sĩ đến Đài Loan để hỗ trợ hòn đảo tăng cường khả năng phòng vệ, Trung Quốc lập tức sôi sục và cảnh cáo Úc có thể chịu một cuộc tấn công chết người nếu làm như vậy. Kêu gọi việc Úc nên làm bây giờ là cứ chờ xem. Cuộc chiến bảo vệ Đài Loan ngày càng nóng lên, lan sang cả châu Âu. Mới đây, Litva kêu gọi các nền dân chủ tham gia ủng hộ Đài Loan, mặc kệ Trung Quốc có cho là đúng hay sai. Giữa lúc đó, Đài Loan tiết lộ thêm thông tin chi tiết về chuyến thăm của phái đoàn Quốc hội Mỹ, như để nói với Trung Quốc rằng chỉ nhiêu đó áp lực thôi là chưa đủ. Chính trường châu Âu tiếp tục chia rẽ sâu sắc khi NATO tuyên bố chưa nhất trí về việc kết nạp Ukraine. Còn Đức tuyên bố EU còn lâu mới chấm dứt vòng xoáy trừng phạt với Belarus, đâu là lối thoát. Các thông tin đáng chú ý khác, Nhật Bản và Mỹ đồng ý bắt đầu thảo luận giải quyết mức thuế nhập khẩu thép nhôm. Liên Hiệp Quốc xem xét kế hoạch xả nước thải nhiễm phóng xạ ra biển ở Fukushima, Nhật Bản. Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản nói, những khó khăn trong ngành bất động sản Trung Quốc tuy rất kinh khủng nhưng khó gây ra khủng hoảng toàn cầu. Thực hiện chỉ thị của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, sàn giao dịch chứng khoán Bắc Kinh đã chính thức bắt đầu hoạt động. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte sẽ tranh cử trong cuộc bầu cử năm 2022. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong FBNC Thế giới hôm nay. Công an xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng trên kênh FBNC. Kính thưa quý vị, mới đây, tờ Hoàn Cầu Thời báo, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc, đã đăng tải một bài viết trong đó đe dọa Úc rằng nước này có thể hứng chịu một cuộc tấn công chết người nếu hỗ trợ Đài Loan tăng cường năng lực phòng thủ. Lời cảnh báo này được đưa ra khi căng thẳng về Đài Loan tiếp tục lên một tầm cao mới. Theo Hoàn Cầu Thời báo, việc tốt nhất mà Úc nên làm bây giờ là chuẩn bị cho thật tốt. Mới đây, ông Hu Xijin, tổng biên tập của tờ Hoàn Cầu Thời báo, cơ quan ngôn luận của chính phủ Trung Quốc, cảnh báo rằng Trung Quốc có thể trả đũa nếu lực lượng quân sự Úc đến Đài Loan để giúp hòn đảo này tăng cường phòng thủ. Trên mạng xã hội Twitter, ông Xijin không ngần ngại cảnh báo rằng Bắc Kinh đã sẵn sàng thực hiện một cuộc tấn công nhắm vào Canberra. Cụ thể, ông viết, nếu quân đội Úc đến chiến đấu ở eo biển Đài Loan, Trung Quốc sẽ không thể không thực hiện một cuộc tấn công nặng nề vào binh lính và các cơ sở quân sự do Úc hỗ trợ. Ông cảnh báo, vì vậy tốt hơn hết là Úc nên chuẩn bị hy sinh vì Đài Loan và Mỹ. Ông kết thúc tweet của mình bằng biểu tượng cảm xúc không thích. Cảnh báo của ông Xijin được đưa ra sau khi tờ Financial Times đưa tin Úc đã chuẩn bị hợp tác với Mỹ để bảo vệ Đài Loan trước cuộc xâm lược của Trung Quốc. Trung Quốc đã nhiều lần đưa ra yêu sách đối với Đài Loan và không ngoại trừ khả năng sử dụng vũ lực để thống nhất hòn đảo. Mới đây, Bộ trưởng Ngoại giao Litva Gabrielius Landsbergis đã kêu gọi tăng cường phối hợp giữa các quốc gia dân chủ trong việc đối phó với Trung Quốc, trong bối cảnh quốc gia Baltic này đang đối mặt với áp lực kinh tế liên tục từ Bắc Kinh sau khi tăng cường quan hệ với Đài Bắc trong thời gian gần đây. Bộ trưởng Ngoại giao Litva Gabrielius Landsbergis mới đây cho biết Trung Quốc đang liên tục gây áp lực kinh tế cho nước này vì mối quan hệ thân thiết gần đây với Đài Loan. Tuy nhiên, Bắc Kinh thể hiện sự không hài lòng của mình mà không dựa trên các lập luận luật pháp quốc tế và chỉ dựa trên quyền lực. Ông bức xúc tuyên bố, đây là một thế giới mà quốc gia có nhiều quyền lực hơn, nhiều đòn bẩy kinh tế hơn thì có thể gây sức ép với bất kỳ nước nào khác trên trường quốc tế. Ông nói thêm, đây là cách làm việc của các quốc gia độc tài. Chúng tôi không coi đây là một cách tương tác bình thường. Theo Kyodo News, ông Landsbergis sẽ thăm Nhật Bản vào tháng tới để thảo luận về chính sách Trung Quốc, Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và các vấn đề quốc tế khác. Vào tháng 7, Litva đã công bố kế hoạch cho phép Đài Loan mở văn phòng thương mại tại thủ đô Vilnius với tên gọi Đài Loan. Điều này khiến Bắc Kinh tức giận. Văn phòng này sẽ được mở cửa vào đầu năm sau. Phản ánh về lập trường của Litva đối với Trung Quốc trong năm nay, ông cho biết Mỹ đã hỗ trợ các quyết định chính sách đối ngoại của Litva và điều đó rất quan trọng đối với nước này. Thưa quý vị, vào hôm thứ Hai 15 tháng 11, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan MOFA đã tiết lộ thêm thông tin chi tiết về chuyến thăm của phái đoàn Quốc hội Mỹ đến hòn đảo từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 11.
Trong một thông cáo báo chí, cơ quan ngoại giao Đài Loan MOFA cho biết Thượng nghị sĩ Mỹ John Cornyn và 11 đại biểu quốc hội khác của phái đoàn đã gặp trực tiếp nhà lãnh đạo Thái Anh Văn và Tổng thư ký Hội đồng An ninh Wellington Koo, cũng như nói chuyện với người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp. Phái đoàn Quốc hội Mỹ cũng đã gọi điện cho người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính và sau đó tham dự một bữa tiệc do ông Harry Sang Horen, một quan chức của MOFA chủ trì. Tại đây, hai bên đã trao đổi quan điểm về các khía cạnh quan trọng trong các mối quan hệ song phương. Đây là phái đoàn Quốc hội Mỹ đầu tiên đến thăm Đài Loan kể từ khi đại dịch bắt đầu. Theo MOFA, chuyến thăm thể hiện tầm quan trọng và sự ủng hộ nhất quán của Washington đối với quan hệ Mỹ và Đài Loan. Mới đây, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã lên án cái mà ông gọi là chiến thuật đe dọa của chính phủ Cuba. Cáo buộc này được đưa ra ngay trước cuộc tuần hành chống chính phủ Cuba tại Mỹ. Tại Mỹ, các nhóm đối lập ở Cuba vào hôm Chủ nhật đã tổ chức các cuộc biểu tình để đòi tự do, đồng thời yêu cầu chính phủ Cuba trả tự do cho những nhà hoạt động bị bỏ tù sau cuộc biểu tình trên đường phố lớn nhất trong nhiều thập kỷ diễn ra vào tháng 7. Chính phủ Cuba đã cấm mọi cuộc biểu tình, cáo buộc đây là một phần trong chiến dịch gây bất ổn của Mỹ. Trong một thông báo hôm 14 tháng 11, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tuyên bố, chúng tôi kêu gọi chính phủ Cuba tôn trọng các quyền của người dân bằng cách cho phép họ biểu tình một cách hòa bình và cho phép người dân được quyền truy cập vào Internet và mạng lưới viễn thông phải luôn luôn hoạt động. Ngoại trưởng Blinken kêu gọi các đối tác của Mỹ ủng hộ mạnh mẽ sự hỗ trợ của Washington đối với những người biểu tình ở Cuba. Ông khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục thay đổi các biện pháp vừa hỗ trợ người dân Cuba, vừa thúc đẩy trách nhiệm giải trình đối với sự đàn áp của chính quyền Cuba. Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết trong một cuộc phỏng vấn với HBO, các thành viên của khối đến nay vẫn chưa nhất trí về việc kết nạp Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn với HBO, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO ông Jens Stoltenberg cho biết các thành viên của khối vẫn chưa nhất trí về việc kết nạp Ukraine. Ông nói để trở thành thành viên NATO, Ukraine cần phải đáp ứng các tiêu chuẩn của khối. Đúng là chúng tôi có giúp Ukraine trong việc đấu tranh chống tham nhũng, nhưng 30 đồng minh còn lại cũng phải đồng ý. Hiện tại chúng tôi chưa đồng thuận về việc mời Ukraine trở thành thành viên. Ông Stoltenberg cũng nhận định Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương đã tăng cường quan hệ với Ukraine, song làm rõ rằng Kiev không phải là đối tượng của Điều 5 trong hiến chương của tổ chức, vốn quy định về sự phòng thủ tập thể. Tại hội nghị thượng đỉnh ở Bucharest hồi tháng 4 2008, NATO đã thông qua một tuyên bố chính trị khẳng định rằng cuối cùng Ukraine và Georgia sẽ trở thành thành viên NATO, nhưng lại từ chối đưa ra kế hoạch hành động tư cách thành viên NATO với cả hai quốc gia, vốn là bước đầu tiên trong thủ tục pháp lý để gia nhập tổ chức này. NATO không chấp nhận những quốc gia gặp các vấn đề lãnh thổ chưa được giải quyết bởi tư cách thành viên của họ có thể kéo toàn bộ liên minh rơi vào xung đột quân sự. Vào tháng 2 năm 2019, Quốc hội Ukraine đã thông qua các sửa đổi bổ sung trong hiến pháp đặt ra mục tiêu gia nhập NATO. Cuối tháng 9, bình luận về cuộc gặp giữa Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky với Tổng thống NATO Jens Stoltenberg, Ngoại trưởng Dmytro Kuleba thừa nhận rằng vẫn còn những điều khó hiểu về khung thời gian mà Ukraine được cung cấp trong liên minh. Thưa quý vị, Bộ trưởng Ngoại giao Đức Heiko Maas cho biết vào hôm thứ Hai, Liên minh châu Âu còn lâu mới chấm dứt vòng xoáy trừng phạt đối với Belarus. Trước đó, châu Âu cáo buộc Belarus khuyến khích những người di cư vượt biên trái phép vào Ba Lan để đáp trả các lệnh trừng phạt của EU, mặc cho Belarus đã nhiều lần bác bỏ cáo buộc này. Thời gian gần đây, căng thẳng giữa Belarus và châu Âu lại có thêm diễn biến mới, trong đó Bộ trưởng Ngoại giao Đức Heiko Maas cũng lên tiếng cảnh báo về vấn đề này, nói rằng vòng xoáy trừng phạt mà khối mang đến cho Belarus còn lâu mới kết thúc. Ông Maas nói thêm, EU sẽ đưa ra các biện pháp trừng phạt Belarus về cuộc khủng hoảng người di cư tại cuộc họp của họ ở Brussels, đồng thời cảnh báo các hãng hàng không ngừng vận chuyển người di cư đến Minsk, nếu không sẽ bị cấm hạ cánh ở châu Âu. Ông nói thêm, nếu Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể giúp đỡ, và chắc chắn ông ấy là người có thể dễ dàng sử dụng ảnh hưởng của mình ở Minsk cùng với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko để chấm dứt hành động thực sự vô nhân đạo này, thì ông ấy nên làm điều đó. Thưa quý vị, vừa qua thì Thủ tướng Hungary Viktor Orbán phát biểu trước đảng cầm quyền Fidesz do ông lãnh đạo rằng nước này sẽ không rời khỏi Liên minh châu Âu EU, nhưng không đồng nghĩa với việc sẽ khuất phục trước các nỗ lực của khối này đe dọa chủ quyền của Budapest.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán mới đây cho biết EU cần phải được cải tổ và mục đích của Hungary là đạt được thay đổi chứ không phải rời bỏ liên minh khu vực mà nước này gia nhập từ năm 2014. Từ khi lên nắm quyền năm 2010, ông Orbán đã xây dựng hình ảnh bản thân là một vị lãnh đạo rất tôn trọng và gìn giữ bản sắc văn hóa của Hungary, đồng thời là người bảo vệ các giá trị Thiên Chúa giáo truyền thống trước các giá trị tự do kiểu phương Tây. Điều này giúp nhà lãnh đạo nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ trong nước trong cuộc bầu cử sắp tới, dự kiến vào tháng 4 năm 2022, Thủ tướng Orbán được dự báo sẽ gặp nhiều khó khăn khi phải đối mặt với một liên minh thống nhất của phe đối lập. Vào ngày 15 tháng 11, trong cuộc họp song phương tại Tokyo, Nhật Bản và Mỹ đã đồng ý bắt đầu các cuộc thảo luận về việc Washington áp đặt mức thuế quan cao hơn đối với các sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu từ Nhật Bản. Vào ngày 15 tháng 11, tại Tokyo, Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản Koichi Hagioda đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo. Tại đây, hai bên đã thảo luận về việc Washington áp đặt mức thuế quan cao hơn đối với các sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu từ Nhật Bản. Tuy nhiên, một quan chức phía Nhật Bản cho biết không có biện pháp cụ thể nào được thảo luận và không có ngày nào được ấn định cho các cuộc đàm phán. Cuộc họp diễn ra sau khi Mỹ cho biết sẽ mở các cuộc đàm phán có thể dẫn đến việc nới lỏng các loại thuế quan, một yếu tố khiến cho mối quan hệ thương mại giữa hai bên bế tắc trong thời gian qua. Vào đầu tháng 11 này, Nhật Bản đã yêu cầu Mỹ bãi bỏ quyết định giữ nguyên thuế đánh vào thép nhập khẩu, viện dẫn an ninh quốc gia theo mục 232, do chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump áp đặt vào năm 2018. Mới đây, một nhóm nhân viên của cơ quan hạt nhân của Liên Hiệp Quốc đã đến Nhật Bản. Mục đích của chuyến đi là để đánh giá việc chuẩn bị cho việc thải ra biển nước phóng xạ đã qua xử lý từ nhà máy hạt nhân Fukushima. Các quan chức Nhật Bản mới đây cho biết, chuyên gia trong nhóm của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế sẽ gặp gỡ các quan chức Nhật Bản và thăm nhà máy Fukushima Daiichi để xem xét về kế hoạch thải nước nhiễm phóng xạ ra biển. Vào tháng 4 năm nay, chính phủ và nhà điều hành nhà máy là tập đoàn Tokyo Electric Power đã công bố kế hoạch bắt đầu giải phóng dần lượng nước đã qua xử lý phóng xạ vào mùa xuân năm 2023 để loại bỏ hàng trăm bể chứa để nhường chỗ cho các cơ sở cần thiết khác. Kế hoạch này đã bị phản đối dữ dội bởi cư dân địa phương và các nước láng giềng của Nhật Bản, bao gồm cả Trung Quốc và Hàn Quốc. Nhật Bản đã yêu cầu IAEA hỗ trợ để đảm bảo việc xả thải đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn quốc tế và giúp cộng đồng quốc tế không tiếp tục hiểu lầm. Dự kiến sẽ có một phái đoàn lớn hơn, gồm 11 thành viên của IAEA vào tháng tới. Tuần trước, Bộ trưởng Công nghiệp và Kinh tế Nhật Bản Koichi Hagioda đã cam kết rằng Nhật Bản sẽ giải thích kết quả của các cuộc đánh giá của IAEA với cộng đồng quốc tế một cách minh bạch. Quý vị thân mến, Chủ tịch COP26 Alok Sharma mới đây cho biết Trung Quốc và Ấn Độ sẽ cần phải giải thích cho các quốc gia đang phát triển lý do tại sao họ lại hạ thấp nỗ lực loại bỏ than đá tại hội nghị này. Đó là thay vì cắt bỏ hoàn toàn thì họ chỉ yêu cầu giảm bớt. Mới đây, Chủ tịch sự kiện COP26 Alok Sharma cho biết Trung Quốc và Ấn Độ sẽ cần giải thích cho các quốc gia đang phát triển lý do tại sao họ lại giảm bớt việc sử dụng than đá tại hội nghị thượng đỉnh kéo dài 2 tuần qua. Các cuộc đàm phán về khí hậu của Liên Hợp Quốc đã kết thúc vào thứ Bảy ngày 13 tháng 11 với một thỏa thuận. Trong đó, các nước lần đầu tiên đề cập đến nhiên liệu hóa thạch là nguyên nhân chính gây ra sự nóng lên toàn cầu. Trong khi thỏa thuận giành nhận được sự hoan nghênh vì tạo ra hy vọng hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C, nhiều bên trong số 197 quốc gia đã rất thất vọng và ước gì có thể làm được nhiều hơn. Ông Sharma đã tỏ ra rất xúc động trước khi đập mạnh chiếc búa báo hiệu rằng không có quyền phủ quyết nào đối với hiệp ước sau khi các cuộc đàm phán đã được kéo dài thêm giờ. Có một kịch tính vào phút cuối khi Ấn Độ được sự hậu thuẫn của Trung Quốc và các quốc gia đang phát triển phụ thuộc vào than khác đã bác bỏ một điều khoản kêu gọi loại bỏ nhiệt điện than. Sau cuộc đụng độ giữa các đặc phái viên từ Trung Quốc, Ấn Độ, Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu, điều khoản này đã được sửa đổi một cách vội vã để yêu cầu các nước cắt giảm việc sử dụng than. Vào hôm Chủ nhật 14 tháng 11, WTA Tour đã kêu gọi chính phủ Trung Quốc điều tra các cáo buộc quấy rối do cựu tay vợt tennis số 1 thế giới Peng Shuai khởi xướng đối với cựu Phó Thủ tướng Trung Quốc Zhang Gaoli. Cáo buộc được đưa ra trong một bài đăng trên mạng xã hội, nhưng sau đó đã bị xóa. Vừa qua, cựu tay vợt tennis số 1 thế giới Peng Shuai đã tố cựu Phó Thủ tướng Trung Quốc Zhang Gaoli làm dụng cô. Ông Zhang Gaoli vừa mới trở thành thành viên của Ủy ban Thường vụ Bộ Chính trị, cơ quan ra quyết định hàng đầu của Trung Quốc. Tuy nhiên, bài đăng của cô Peng sau đó đã bị xóa khoảng nửa giờ sau khi được đăng tải, và cô Peng hiện không thể cung cấp bằng chứng để chứng minh cho các cáo buộc của mình.
Hiệp hội Quần vợt Trung Quốc đã không trả lời yêu cầu bình luận của Reuters. WTA cho biết trong một tuyên bố rằng họ sẽ thúc đẩy một cuộc điều tra đầy đủ, công bằng và minh bạch về các cáo buộc này. Thưa quý vị, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản Haruhiko Kuroda hôm thứ Hai cho biết những khó khăn trong lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc khó có thể gây ra khủng hoảng toàn cầu. Nguyên nhân là do nước này không phải gánh khoản nợ nước ngoài khổng lồ. Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản Haruhiko Kuroda cho biết những khó khăn trong lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc khó có thể gây ra khủng hoảng toàn cầu. Nguyên nhân là do nước này không phải gánh khoản nợ nước ngoài khổng lồ. Trong một bài phát biểu trước các nhà lãnh đạo doanh nghiệp ở Nayuga, miền Trung của Nhật Bản, ông nói, chúng tôi không kỳ vọng thảm họa tài sản của Trung Quốc sẽ ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế hoặc các tổ chức tài chính của Nhật Bản. Mới đây, Trung tâm Nghiên cứu Phát triển của Hội đồng Nhà nước Trung Quốc đã tổ chức một cuộc gặp các nhà phát triển bất động sản và ngân hàng ở thành phố Thâm Quyến. Tại đây, các nhà đầu tư bày tỏ lo ngại về vấn đề thiếu thanh khoản lan rộng trong lĩnh vực bất động sản. Nhiều nhà phân tích dự báo thị trường bất động sản của Trung Quốc sẽ còn khó khăn hơn nữa khi các chủ đầu tư lớn khác ngoài Evergrande tiếp tục gặp vấn đề về thanh khoản. Theo Reuters, vào ngày 14 tháng 11 vừa qua, Lee Jae-yong, người được mệnh danh là Thái tử Samsung, đã rời Hàn Quốc để tới Canada và Mỹ trong tuần này. Đây là chuyến công tác quan trọng đầu tiên kể từ khi ra tù của ông Lee. Đây cũng được coi là tín hiệu cho thấy người thừa kế của Samsung đã trở lại giăng lãnh đạo của tập đoàn này. Ông Lee Jae-yong, người được mệnh danh là Thái tử Samsung, đã rời Hàn Quốc để tới Canada và Mỹ trong tuần này. Chuyến đi này nhằm quảng bá tầm nhìn New Samsung của tập đoàn Hàn Quốc giữa cuộc chiến về chip điện tử trên toàn cầu. Cũng nhân chuyến đi này, Thái tử Samsung sẽ đến thăm Trung tâm Nghiên cứu Trí tuệ nhân tạo AI của Samsung ở Toronto, Canada, sau đó đến Mỹ để hoàn tất dự án về việc xây dựng nhà máy sản xuất chip mới trị giá 20.000 tỷ won, tương đương 17 tỷ đô la Mỹ tại đây. Hãng tin Yonhap cho biết, Samsung đang cân nhắc đặt nhà máy tại thành phố Taylor hoặc là Austin ở bang Texas. Bên cạnh đó, ông cũng sẽ đến thăm trụ sở của nhà sản xuất vaccine Mỹ Moderna ở Boston. Lãnh đạo Moderna, ông Stephen Benson mới đây đã đồng ý cung cấp vaccine ngừa COVID-19 sản xuất tại Hàn Quốc cho nước này thông qua mối quan hệ riêng với ông Lee. Tại Trung Quốc, Sở Giao dịch Chứng khoán Bắc Kinh đã bắt đầu giao dịch vào thứ Hai 15 tháng 11, gồm 81 công ty giao dịch cổ phiếu. Gần đây thì có 10 cổ phiếu trước đó tiến hành chào bán lần đầu ra công chúng đã tăng mạnh, trong đó có cổ phiếu tăng hơn 500% vào đầu phiên giao dịch. Sở Giao dịch Chứng khoán Bắc Kinh bắt đầu giao dịch chỉ 2 tháng sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình công bố kế hoạch cho thị trường chứng khoán mới, được thiết kế để phục vụ các doanh nghiệp vừa và nhỏ SME. Thưa quý vị, với sự suy thoái kinh tế cùng tình trạng lạm phát ngày càng gia tăng ở Brazil, khoảng 19 triệu dân nước này bị đẩy vào tình cảnh khốn cùng và phải sống dựa vào hỗ trợ từ thiện. Những chiếc lều của một tổ chức từ thiện ở thành phố Sao Paulo, Brazil, từng là nơi người dân địa phương tìm đến mỗi ngày để tìm kiếm bữa trưa miễn phí. Tại đây, khoảng 3.000 suất cơm đóng hộp sẽ được phân phát, kèm theo là dịch vụ tư vấn tâm lý miễn phí. Thế nhưng, hiện nay, tổ chức này không còn khả năng chi trả cho những hoạt động này nữa. Căn lều đã bị đóng từ 1 tháng trước, mặc dù nhận được sự hỗ trợ từ các mạnh thường quân và tình nguyện viên, nhưng vẫn không đủ để chúng tôi duy trì nó. Cô Lobo cho biết, do lạm phát ngày càng gia tăng, nên khoản hỗ trợ từ chính quyền địa phương và đóng góp của tư nhân đều bị cắt giảm. Trong khi đó, chi phí mua sắm lại tăng mạnh. Hiện chỉ còn khoảng 1.000 suất ăn miễn phí được phân phát mỗi ngày tại đây, 400 suất do thành phố chi trả và 600 suất còn lại được duy trì thông qua việc gây quỹ. Vào cuối tháng 10 vừa qua, Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro đã công bố kế hoạch khởi động dự án trợ cấp người dân. Ước tính, mỗi hộ nghèo sẽ nhận được 400 reals, tương đương hơn 73 đô la Mỹ mỗi tháng, cao hơn 20% so với khoản tài trợ trước đó. Thưa quý vị, Trung Quốc đã cung cấp thêm 500.000 liều vaccine COVID-19 để giúp Syria chống lại tác động của dịch bệnh. Một buổi lễ bàn giao đã được tổ chức tại trụ sở Bộ Y tế Syria vào Chủ nhật vừa qua, trong đó có sự tham gia của Bộ trưởng Y tế Syria Hassan al-Ghabbas và Đại sứ Trung Quốc tại Syria Feng Biao. Trung Quốc mới đây đã cung cấp thêm 500.000 liều vaccine COVID-19 để giúp Syria chống lại tác động của dịch bệnh. Một buổi lễ bàn giao đã được tổ chức tại trụ sở Bộ Y tế Syria vào Chủ nhật vừa qua. Trong đó có sự tham gia của Bộ trưởng Y tế Syria Hassan al-Ghabbas và Đại sứ Trung Quốc tại Syria Feng Biao. Ông Ghabbas cho biết lô vaccine mới do Trung Quốc viện trợ có ý nghĩa rất lớn trong bối cảnh tình hình dịch bệnh hiện nay. Điều này sẽ giúp các cơ quan y tế Syria cải thiện hơn nữa chiến dịch tiêm chủng của quốc gia. Hôm nay chúng tôi đã ký một thỏa thuận để nhận 500.000 liều vaccine COVID-19 từ Trung Quốc. Đây là minh chứng cho sự phát triển của một mối quan hệ tốt đẹp giữa hai chính phủ và nhân dân dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Đại sứ Trung Quốc tại Syria Pham Biao nói rằng Trung Quốc là nước xuất khẩu vaccine COVID-19 hàng đầu thế giới, hầu hết đã được cung cấp cho các nước đang phát triển, trong đó có Syria. Kể từ khi đại dịch bùng phát, chính phủ Trung Quốc đã cung cấp vaccine COVID-19 và vật tư cho Syria nhiều lần. Các chuyên gia y tế của cả hai nước cũng đã trao đổi quan điểm về chẩn đoán và điều trị COVID-19. Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 11 vừa qua, người phát ngôn của Tổng thống Duterte, ông Harry Roque nêu rõ nhà lãnh đạo Philippines sẽ tham gia cuộc bầu cử vào năm tới. Tuy không tiết lộ vị trí tranh cử, nhưng ông Roque nhấn mạnh Tổng thống Duterte sẽ không cạnh tranh với con gái, người đang chạy đua vào vị trí phó tổng thống. Người phát ngôn của Tổng thống Duterte, ông Harry Roque mới đây cho biết, ông Duterte sẽ tham gia cuộc bầu cử vào năm tới, nhưng ông sẽ không cạnh tranh với con gái của mình, người đang chạy đua vào vị trí phó tổng thống. Thông tin này được đưa ra tại thời điểm ông Roque có mặt ở Ủy ban bầu cử để nộp đơn ứng cử của ông Duterte. Theo quy định của Ủy ban này, ngày 15 tháng 11 là thời hạn chót tiếp nhận đơn ứng cử. Ông Duterte đắc cử tổng thống trong cuộc bầu cử tháng 5 2016. Hiến pháp Philippines quy định tổng thống chỉ được tại vị một nhiệm kỳ 6 năm duy nhất. Theo đó, thì ông không được phép tranh cử tổng thống nhiệm kỳ thứ hai. Ban đầu, nhà lãnh đạo này cho biết ông muốn nghỉ hưu sau khi kết thúc nhiệm kỳ hiện nay. Tuy nhiên, tháng 8 2021, Tổng thống Duterte đã đồng ý trở thành ứng cử viên của đảng cầm quyền ra tranh cử chức phó tổng thống trong cuộc bầu cử vào năm sau. Đến đầu tháng 10 vừa qua, ông tuyên bố sẽ không ra tranh cử vị trí này và sẽ rút khỏi chính trường. Tuy nhiên, với quyết định mới nhất, ông Duterte có thể chạy đua cho nhiều vị trí khác, đơn cử như chức thượng nghị sĩ, thị trưởng hoặc thống đốc. Ông từng đảm nhận cương vị thị trưởng thành phố Davao trước khi đắc cử tổng thống vào năm 2016. Kính thưa quý vị, khác với thông tin được cung điện Buckingham đưa ra trước đó, nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị đã không tham dự lễ tưởng niệm được tổ chức vào hôm 14 tháng 11 vừa qua do gặp vấn đề sức khỏe ở lưng. Theo truyền thông địa phương, nữ hoàng Anh Elizabeth II tiếp tục nghỉ dưỡng tại lâu đài Windsor hôm 15 tháng 11 sau khi bà bỏ lỡ buổi lễ được tổ chức ở đài tưởng niệm chiến tranh Cenotaph vào một ngày trước đó. Thông báo từ cung điện Buckingham nói rằng đây là một sự trùng hợp đáng tiếc, đồng thời cho biết nữ hoàng Elizabeth gặp một số vấn đề ở lưng và không liên quan đến lý do bà nhập viện vào tháng trước. Tuy nhiên, việc nữ vương 95 tuổi vắng mặt trong buổi lễ mà bà coi là một trong những sự kiện quan trọng nhất trong năm đã làm gia tăng mối lo ngại về sức khỏe của bà. Mới đây, hơn 160 máy bay mới từ các hãng hàng không vũ trụ thế giới được trưng bày tại triển lãm Dubai Air Show lần thứ 17, khai mạc vào Chủ nhật tại sân bay quốc tế Al Maktoum. Sự kiện kéo dài 5 ngày này quy tụ rất nhiều vũ khí hiện đại và máy bay chiến đấu tiên tiến của hơn 1.200 nhà triển lãm từ 148 quốc gia và khu vực. Các nhà sản xuất máy bay nhân cơ hội này đã mang đến những sản phẩm đáng tự hào của họ như nguyên mẫu máy bay chiến đấu Checkmate của Nga, chiếc Boeing 7777X mới nhất và chiếc máy bay phản lực 7500 của Bombardier. Do đại dịch đang bùng phát, các cuộc triển lãm hàng không lớn như triển lãm hàng không Paris và triển lãm hàng không Farnborough đã lần lượt bị hủy bỏ. Do đó, các nhà tổ chức Dubai Air Show tin rằng sự kiện này sẽ mang lại niềm tin và sự chắc chắn cho thương mại toàn cầu và thúc đẩy sự phục hồi bền vững của ngành hàng không. Tiếp nối sự thành công của Netflix với loạt phim ăn khách Hàn Quốc Squid Game, dịch vụ truyền hình giải trí của thương hiệu trái táo cắn dở Apple TV Plus dự kiến sẽ tung ra bộ phim tiếng Hàn đầu tiên của mình trong tháng này. Dựa trên truyện tranh trên webtoon Hàn Quốc Dr. Brain, Tiến sĩ não bộ là một bộ phim kinh dị khoa học viễn tưởng dài 6 tập, kể về một nhà thần kinh học Ko Si-won, người cố gắng làm sáng tỏ tai nạn của gia đình bằng các thí nghiệm não. Theo kế hoạch, Dr. Brain sẽ phát hành vào ngày 4 tháng 11. Cùng thời điểm, Apple TV Plus ra mắt tại Hàn Quốc. Trong bối cảnh ngành giải trí của nước này đã đạt được mức phổ biến trên toàn cầu. Từ những siêu sao K-pop như BTS đến bộ phim đoạt giải Oscar 2020 Ký sinh trùng và giờ là Squid Game, loạt phim ăn khách nhất trên nền tảng Netflix. Ông Kim Ji-gun, kịch bản đạo diễn của Dr. Brain cho biết, sau thành công của những bộ phim Hàn Quốc trên, khán giả toàn cầu đã bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến các tác phẩm nghệ thuật của Hàn Quốc. Sau 2 năm bị tạm hoãn, giải Marathon Beirut mới đây đã được tổ chức trở lại trong bối cảnh Liban vẫn đang chìm sâu trong khủng hoảng kinh tế và chính trị tồi tệ. Khoảng 7.000 vận động viên điền kinh đến từ 59 quốc gia khác nhau đã cùng nhau tranh tài tại giải Marathon Beirut trên các con đường của thủ đô Beirut, Lebanon. Họ đã hô vang khẩu hiệu đoàn kết, chúng ta chạy vì hy vọng, như một cách thể hiện tinh thần của giải đấu. So với số lượng hàng chục ngàn người tham gia trước khi Marathon Beirut bị tạm hoãn 2 năm vì bất ổn chính trị và Covid-19, số người tranh tài ở giải lần này ít hơn khá nhiều.
Tại cuộc đua chạy bộ đường trường Beirut Marathon 2021, người tham dự có thể lựa chọn cự ly bán marathon 21 km hoặc toàn phần marathon 42 km. Kính thưa quý vị, theo hình ảnh được ghi lại, những trận bão tuyết lớn đã bất ngờ đổ xuống bang Tasmania của Úc vào ngày hôm qua 15 tháng 11, khiến nhiệt độ toàn khu vực giảm xuống thấp kỷ lục. Theo dữ liệu từ Cục Khí tượng Úc BOM, nhiệt độ được ghi nhận tại thành phố Hobart, thủ phủ bang Tasmania là 2,9 độ C, mức thấp nhất được ghi nhận vào tháng 11 kể từ năm 1953. Trong khi đó, các khu vực còn lại, một số nơi tuyết rơi dày tới 30 cm. Hiện vùng Tasmania đang ở cuối mùa xuân, khoảng thời gian trăm hoa đua nở, tạo nên nhiều khung cảnh đẹp rực rỡ sắc màu. Thế nhưng giờ đây, khu vực này lại bị bao phủ bởi tuyết trắng và không khí băng giá. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Anh xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FPNC.